Mình đang bị nước cục nha các bạn. Và mình có cách để trị là mình lấy ly nước như nè, mình đứng như nè. Hết nước cục rồi nè. Đúng rồi, hết nước cục rồi các bạn. Đứng khom xuống, bẻ cái lưng xuống như nè. Xong vừa uống vừa uống vừa nhìn vô cái ly nước như nào, nhìn cho đâu cũng được, nhưng mà vừa uống vừa bend cái vừa bẻ cái lưng cong vậy thì nó sẽ hết tức cục các bạn.